Một trong những phát triển gần đây thú vị nhất trong học sâu là sự trỗi dậy của học sâu đầu cuối. Vậy, học sâu đầu cuối là gì? Nói ngắn gọn, đã có một số hệ thống xử lý dữ liệu hoặc hệ thống học máy yêu cầu nhiều giai đoạn xử lý. Và những gì học sâu đầu cuối làm là nó có thể lấy tất cả các giai đoạn đó và thay thế nó, thường chỉ bằng một mạng neuron duy nhất. Hãy xem xét một vài ví dụ. Lấy nhận dạng giọng nói làm ví dụ. Nơi bạn đi là lấy một đầu vào X, chẳng hạn như một đoạn âm thanh, và ánh xạ nó tới một đầu ra Y, đó là bản ghi của đoạn âm thanh đó. Vì vậy, theo truyền thống, nhận dạng giọng nói đòi hỏi nhiều giai đoạn xử lý. Đầu tiên, bạn sẽ trích xuất một số đặc trưng được thiết kế thủ công của âm thanh. Vì vậy, nếu bạn đã nghe nói về MFCC, đó là một thuật toán để trích xuất một tập hợp nhất định các đặc trưng được thiết kế thủ công cho âm thanh. Và sau đó, sau khi trích xuất một số đặc trưng cấp thấp, bạn có thể áp dụng một thuật toán học máy để tìm các âm vị trong đoạn âm thanh. Vì vậy, âm vị là các đơn vị âm thanh cơ bản. Ví dụ, từ cat được tạo thành từ 3 âm thanh k, a và t. Vì vậy, họ trích xuất những âm đó, và sau đó bạn sâu chuỗi các âm vị lại với nhau để tạo thành các từ riêng lẻ. Và sau đó bạn sâu chuỗi chúng lại với nhau để tạo thành bản ghi của đoạn âm thanh. Vì vậy, trái ngược với quy trình này với rất nhiều giai đoạn, những gì học sâu đầu cuối làm là bạn có thể huấn luyện một mạng neuron khổng lồ để chỉ cần nhập đoạn âm thanh và đầu ra trực tiếp bản ghi. Một hiệu ứng xã hội học thú vị trong AI là khi học sâu đầu cuối bắt đầu hoạt động tốt hơn. Đã có một số nhà nghiên cứu, ví dụ, đã dành nhiều năm sự nghiệp của họ để thiết kế các bước riêng lẻ của quy trình. Vì vậy, có một số nhà nghiên cứu trong các lĩnh vực khác nhau, không chỉ trong nhận dạng giọng nói, có thể là trong thị giác máy tính và các lĩnh vực khác, đã dành rất nhiều thời gian, bạn biết đấy, viết nhiều bài báo, thậm chí có thể xây dựng một phần lớn sự nghiệp để thiết kế các đặc trưng hoặc nhập các phần khác của quy trình. Và khi học sâu đầu cuối chỉ lấy một tập huấn luyện lớn và học hàm ánh xạ từ X đến Y một cách trực tiếp, thực sự bỏ qua rất nhiều bước trung gian này. Đó là một thách thức đối với một số lĩnh vực để chấp nhận cách xây dựng hệ thống AI thay thế này. Đó là bởi vì nó thực sự lỗi thời, trong một số trường hợp, nhiều năm nghiên cứu trong một số thành phần trung gian. Hóa ra một trong những thách thức của học sâu đầu cuối là bạn có thể cần rất nhiều dữ liệu trước khi nó hoạt động tốt. Ví dụ, nếu bạn đang huấn luyện trên 3.000 giờ dữ liệu để xây dựng một hệ thống nhận dạng giọng nói, thì quy trình truyền thống đầy đủ, hoạt động rất tốt. Chỉ khi bạn có một tập dữ liệu rất lớn, bạn biết đấy, tôi muốn nói 10.000 giờ dữ liệu, và bất cứ thứ gì lên đến có thể 100.000 giờ dữ liệu, thì phương pháp tiếp cận đầu cuối sau đó đột nhiên bắt đầu hoạt động thực sự tốt. Vì vậy, khi bạn có một tập dữ liệu nhỏ hơn, phương pháp quy trình truyền thống hơn thực sự hoạt động tốt, thường hoạt động tốt hơn. Và bạn cần một tập dữ liệu lớn trước khi phương pháp tiếp cận đầu cuối thực sự tỏa sáng. Và nếu bạn có một lượng dữ liệu trung bình, thì cũng có những phương pháp tiếp cận trung gian, nơi có thể bạn nhập âm thanh và bỏ qua các đặc trưng, và chỉ học cách xuất ra các âm vị của mạng neuron, và sau đó có một số giai đoạn khác. Vì vậy, đây sẽ là một bước tiến tới học tập đầu cuối, nhưng không phải tất cả. Vì vậy, đây là một bức ảnh về một cửa quay nhận dạng khuôn mặt được xây dựng bởi một nhà nghiên cứu tại Baidu. Nơi đây là một máy ảnh, và nó nhìn vào người đang đến gần cổng, và nếu nó nhận ra người đó, thì cửa quay sẽ tự động cho họ đi qua. Vì vậy, thay vì cần phải quẹt thẻ RFID để vào cơ sở này, ngày càng có nhiều văn phòng ở Trung Quốc, và hy vọng ngày càng nhiều ở các quốc gia khác, bạn có thể chỉ cần đến gần cửa quay, và nếu nó nhận ra khuôn mặt của bạn, nó sẽ cho bạn đi qua mà không cần bạn phải mang theo thẻ RFID. Vậy, làm thế nào để bạn xây dựng một hệ thống như thế này? Vâng, một điều bạn có thể làm là chỉ nhìn vào hình ảnh mà máy ảnh đang chụp, phải không? Vì vậy, tôi đoán đây là bức vẽ xấu của tôi. Nhưng có lẽ đây là hình ảnh máy ảnh và bạn biết đấy, bạn có ai đó đang đến gần cửa quay. Vì vậy, đây có thể là hình ảnh X mà máy ảnh của bạn đang chụp. Và một điều bạn có thể làm là cố gắng học một hàm ánh xạ trực tiếp từ hình ảnh X đến danh tính của người Y. Nhưng hóa ra đây không phải là cách tiếp cận tốt nhất. Và một trong những vấn đề là, bạn biết đấy, người đang đến gần cửa quay có thể đến từ rất nhiều hướng khác nhau. Vì vậy, họ có thể ở vị trí màu xanh lá cây này, họ có thể có vị trí màu xanh lam, bạn biết đấy, và đôi khi họ ở gần máy ảnh hơn, vì vậy họ xuất hiện lớn hơn trong ảnh, và đôi khi họ đã ở gần máy ảnh hơn, vì vậy khuôn mặt của họ xuất hiện lớn hơn nhiều. Vì vậy,
Những gì thực sự được thực hiện để xây dựng các cửa quay này không phải là chỉ lấy hình ảnh thô và đưa nó vào một mạng neuron để cố gắng tìm ra danh tính của người đó. Thay vào đó, cách tiếp cận tốt nhất hiện nay dường như là một phương pháp tiếp cận nhiều bước. Trong đó trước tiên bạn chạy một phần mềm để phát hiện khuôn mặt của người đó. Vì vậy, trước tiên có một bộ dò tìm để tìm ra khuôn mặt của người đó ở đâu. Sau khi phát hiện khuôn mặt của người đó, sau đó bạn phóng to vào phần đó của hình ảnh và cắt hình ảnh đó sao cho khuôn mặt của người đó được căn giữa. Sau đó, đây là bức ảnh mà tôi đã vẽ ở đây bằng màu đỏ. Sau đó được đưa vào một mạng neuron để sau đó cố gắng học hoặc ước tính danh tính của người đó. Và những gì các nhà nghiên cứu đã phát hiện ra là thay vì cố gắng học mọi thứ trong một bước, bằng cách chia nhỏ vấn đề này thành 2 bước đơn giản hơn. Đầu tiên là tìm ra khuôn mặt ở đâu, và thứ hai là nhìn vào khuôn mặt và tìm ra người này thực sự là ai. Phương pháp thứ hai cho phép thuật toán học hoặc thực sự là 2 thuật toán học giải quyết 2 nhiệm vụ đơn giản hơn nhiều và dẫn đến hiệu suất tổng thể tốt hơn. Nhân tiện, nếu bạn muốn biết bước thứ hai thực sự hoạt động như thế nào, tôi đã đơn giản hóa cuộc thảo luận. Nhân tiện, nếu bạn muốn biết bước 2 ở đây thực sự hoạt động như thế nào, tôi thực sự đã đơn giản hóa mô tả một chút. Cách bước thứ hai thực sự được huấn luyện là bạn huấn luyện một mạng neuron nhận đầu vào là 2 hình ảnh. Và những gì một mạng neuron làm là nó nhận đầu vào là 2 hình ảnh và nó cho bạn biết liệu 2 hình ảnh này có cùng một người hay không. Vì vậy, nếu sau đó bạn có, giả sử, 10.000 ID nhân viên trong hồ sơ, sau đó bạn có thể lấy hình ảnh này màu đỏ và nhanh chóng so sánh nó với có thể tất cả 10.000 ID nhân viên trong hồ sơ để cố gắng tìm ra liệu bức ảnh này màu đỏ có thực sự là một trong 10.000 nhân viên của bạn mà bạn nên cho phép vào cơ sở này hay không, hoặc bạn nên cho phép vào tòa nhà văn phòng của bạn. Nếu đây là một cửa quay đang cho phép nhân viên ra vào nơi làm việc, vậy tại sao cách tiếp cận 2 bước lại hoạt động tốt hơn? Thực ra có 2 lý do cho điều đó. Một là mỗi trong số 2 vấn đề bạn đang giải quyết thực sự đơn giản hơn nhiều. Nhưng thứ hai là bạn có rất nhiều dữ liệu cho mỗi trong 2 nhiệm vụ phụ. Cụ thể, có rất nhiều dữ liệu bạn có thể thu được để phát hiện khuôn mặt cho nhiệm vụ 1 ở đây. Trong đó nhiệm vụ là nhìn vào một hình ảnh và tìm ra khuôn mặt của người đó ở đâu trong hình ảnh. Vì vậy, có rất nhiều dữ liệu nhãn, x dấu phẩy y, trong đó x là một bức ảnh và y cho biết vị trí khuôn mặt của người đó. Vì vậy, bạn có thể xây dựng một mạng neuron để thực hiện nhiệm vụ 1 khá tốt. Và sau đó, riêng biệt, cũng có rất nhiều dữ liệu cho nhiệm vụ 2. Ngày nay, các công ty hàng đầu có hàng trăm triệu bức ảnh về khuôn mặt của mọi người. Vì vậy, với một hình ảnh được cắt sắt như hình ảnh màu đỏ này hoặc hình ảnh này ở dưới đây, ngày nay, các nhóm nhận dạng khuôn mặt hàng đầu có ít nhất hàng trăm triệu hình ảnh mà họ có thể sử dụng để xem xét 2 hình ảnh và cố gắng tìm ra danh tính hoặc tìm ra liệu đó có phải là cùng một người hay không. Vì vậy, cũng có rất nhiều dữ liệu cho nhiệm vụ 2. Nhưng ngược lại, nếu bạn cố gắng học mọi thứ cùng một lúc, có ít dữ liệu hơn nhiều ở dạng x dấu phẩy y. Trong đó x là một hình ảnh như thế này được chụp từ cửa quay và y là danh tính của một người. Vì vậy, bởi vì bạn không có đủ dữ liệu để giải quyết vấn đề học tập đầu cuối này, nhưng bạn có đủ dữ liệu để giải quyết các vấn đề phụ 1 và 2. Trong thực tế, việc chia nhỏ điều này thành 2 vấn đề phụ mang lại hiệu suất tốt hơn so với phương pháp học sâu đầu cuối thuần túy. Mặc dù nếu bạn có đủ dữ liệu cho phương pháp tiếp cận đầu cuối, có thể phương pháp tiếp cận đầu cuối sẽ hoạt động tốt hơn. Nhưng đó không phải là những gì thực sự hoạt động tốt nhất trong thực tế hiện nay. Hãy xem xét một vài ví dụ nữa. Lấy dịch máy. Theo truyền thống, các hệ thống dịch máy cũng có một quy trình dài và phức tạp. Trong đó trước tiên bạn lấy, giả sử, văn bản tiếng Anh và sau đó thực hiện phân tích văn bản. Về cơ bản trích xuất một loạt các đặc trưng từ văn bản, v.v. Và sau rất nhiều bước, sau đó bạn xuất ra, giả sử, một bản dịch của văn bản tiếng Anh sang tiếng Pháp. Bởi vì đối với dịch máy, bạn có rất nhiều cặp câu tiếng Anh dấu phẩy tiếng Pháp, học sâu đầu cuối hoạt động khá tốt cho dịch máy. Và đó là bởi vì ngày nay, có thể có được một tập dữ liệu lớn các cặp x, y, trong đó là câu tiếng Anh và đó là bản dịch tiếng Pháp tương ứng. Vì vậy, trong ví dụ này, học sâu đầu cuối hoạt động tốt. Một ví dụ cuối cùng, giả sử rằng bạn muốn xem xét một bức ảnh X-quang bàn tay của một đứa trẻ và ước tính tuổi của đứa trẻ. Khi tôi mới nghe về vấn đề này, tôi nghĩ đây là một nhiệm vụ điều tra hiện trường vụ án rất hay, nơi bạn tìm thấy có thể một cách bi thảm bộ xương của một đứa trẻ, và bạn muốn tìm ra đứa trẻ đó bao nhiêu tuổi. Hóa ra ứng dụng điển hình của vấn đề này
Ước tính tuổi của một đứa trẻ từ X-quang bàn tay ít kịch tính hơn so với cuộc điều tra hiện trường vụ án mà tôi đã hình dung. Hóa ra các bác sĩ nhi khoa sử dụng điều này để ước tính xem một đứa trẻ có đang phát triển bình thường hay không. Nhưng một phương pháp tiếp cận không đầu cuối cho việc này sẽ là nếu bạn nhìn vào một hình ảnh và sau đó bạn phân đoạn hoặc nhận ra các xương. Vì vậy, bạn biết đấy, chỉ cần cố gắng tìm ra đoạn xương đó ở đâu, đoạn xương đó ở đâu, đoạn xương đó ở đâu, và cứ như vậy. Và sau đó biết độ dài của các xương khác nhau. Bạn có thể tra cứu bằng cho thấy độ dài xương trung bình trong bàn tay của trẻ em, và sau đó sử dụng nó để ước tính tuổi của trẻ. Và vì vậy phương pháp này thực sự hoạt động khá tốt. Ngược lại, nếu bạn đi thẳng từ hình ảnh đến tuổi của đứa trẻ, thì bạn sẽ cần rất nhiều dữ liệu để làm điều đó một cách trực tiếp và, theo như tôi biết, phương pháp này không hoạt động tốt như ngày nay chỉ vì không có đủ dữ liệu để huấn luyện điều này theo kiểu đầu cuối. Trong khi đó, ngược lại, bạn có thể tưởng tượng rằng bằng cách chia nhỏ vấn đề này thành 2 bước. Bước 1 là một vấn đề tương đối đơn giản. Có lẽ bạn không cần nhiều dữ liệu đó. Có lẽ bạn không cần nhiều hình ảnh X-quang đó để phân đoạn các xương. Và nhiệm vụ 2, bạn biết đấy, bằng cách thu thập số liệu thống kê về một số bàn tay của trẻ em, bạn cũng có thể có được ước tính tốt về điều đó mà không cần quá nhiều dữ liệu. Vì vậy, phương pháp tiếp cận nhiều bước này có vẻ, bạn biết đấy, hứa hẹn. Có lẽ hứa hẹn hơn so với phương pháp tiếp cận đầu cuối, ít nhất là cho đến khi bạn có thể có thêm dữ liệu cho phương pháp học tập đầu cuối. Vì vậy, khi học sâu đầu cuối hoạt động, nó có thể hoạt động thực sự tốt, và nó có thể thực sự đơn giản hóa hệ thống, và không yêu cầu bạn phải xây dựng quá nhiều thành phần riêng lẻ được thiết kế thủ công. Nhưng nó cũng không phải là thuốc chữa bách bệnh, nó không phải lúc nào cũng hoạt động. Trong video tiếp theo, tôi muốn chia sẻ với bạn một mô tả có hệ thống hơn về thời điểm bạn nên, và có thể khi nào bạn không nên sử dụng học sâu đầu cuối, và cách ghép nối các hệ thống học máy phức tạp này lại với nhau.